Thực Tài mùa thứ 2 với sự đồng hành của nhãn hàng sữa Club Sam. Tôi tin chắc rằng quý vị đang bật TV vào lúc 21 giờ 30 thứ Hai tuần, bởi đây là một khung giờ rất quen thuộc, khung giờ với nhiều niềm vui và rất nhiều sự sảng khoái. Cứ mỗi tuần trôi qua, tôi chờ đợi ngay cái giờ này quý vị, để được cười, để được vui, để gặp nhiều thí sinh, rất nhiều thí sinh ấn tượng, rất nhiều đội chơi xuất sắc. Chỉ trong vòng 2 phút thôi, 2 phút đó họ thể hiện tài năng của mình với sự chấm điểm và thông qua của ban giám khảo khó tính vô cùng, đó là 50 vị khán giả. Nếu như 1 phút trôi qua mà không có ý kiến của ban giám khảo khán giả thì chúng ta yên tâm bước vào 2 phút trọn vẹn. Sau đó họ sẽ gặp gỡ ban giám khảo chuyên môn với các nghệ sĩ rất quen thuộc. Xin chào đón nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, đạo diễn Lê Hoàng, ca sĩ Phương Thanh, danh hài Minh Nhi, diễn viên Cát Tường. Thưa quý vị và các bạn, sau khi ban giám khảo chuyên môn nhận xét, họ sẽ đưa ra số điểm cộng với số điểm từ ban giám khảo khán giả, có nghĩa là khán giả cho điểm từ 70% trở lên, đội đó sẽ nhận được 1 điểm, 90% trở lên sẽ nhận được 2 điểm. Hy vọng rằng các đội hôm nay sẽ thể hiện hết sức mình, hết những tài năng của mình, bộc lộ khả năng bẩm sinh của mình để đem đến những tiết mục ấn tượng. Nào, một tràng pháo tay để chào đón các đội tham gia. Tôi xin hỏi anh Minh Nhí, anh dự định gì trong ngày hôm nay và anh nghĩ rằng ngày hôm nay các đội như thế nào? Đang rất là hy vọng ngày hôm nay có thật nhiều đội làm cho mình cười nhiều. Cười nhiều. Tại vì thật ra chủ yếu cái chương trình này muốn là phải có nhiều tiếng cười cho ngày đầu tuần, để nguyên cả một tuần quý vị khán giả lúc nào cũng vui vẻ, hạnh phúc ở trong cái cuộc sống. Còn nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân thì đang chờ đợi điều gì? Tôi đang chờ đợi những điều ngạc nhiên, những điều thú vị và những tiết mục mà tạo cho tôi rất nhiều cảm xúc. Trong một tuần lễ, nhất là những ngày đầu tuần như thế này á, luôn luôn mình muốn những sự bất ngờ để tạo cho mình sự hưng phấn và có nhiều năng lượng để mình có thể hoàn thành tốt công việc của mình trong một tuần lễ dài và nhiều bận rộn. Còn Phương Thanh á, các bạn biết không, Phương Thanh á là một người chú ý đặc biệt đến những cái tiết mục ảo thuật. Tôi thấy tiết mục nào mà ảo thuật xuất hiện là Phương Thanh con mắt mở to nè. Chết mày nha, chết mày nha. Tại sao lại như vậy hả Phương Thanh? Các cuộc thi nào cũng vậy, vui có, hài hước có, tất cả mọi cảm xúc có, mà cảm xúc phá là hiếm có chương trình nào được phá như chương trình này. Tức là chờ ảo thuật để băng phá hả? Trời ơi, coi chừng nha. Cái tiết mục ảo thuật coi chừng bạn Phương Thanh ha. Còn cái người mà rất là gọi là xinh đẹp ha, nhưng cũng khó tính lắm và đôi khi cũng cảm động, mà nói chung là cho điểm ít. Em của anh Lê Hoàng. Đúng rồi. Câu này hay. Em Lê Hoàng. Em gái Lê Em gái Lê Hoàng. Sao nghĩ ta em gái? Mùa trước em gái, mùa này người ta bạn gái hay sao? Trời ơi, Có bạn trai ta mới mặc áo dài cho nó thùy mị nè. Ôi, duyên dáng quá. Anh Lê Hoàng người đẹp trai nhất. Anh nghĩ thế nào về câu nói của Cát Tường? Đúng. Tình cảm con người cũng như cuộc thi không bao giờ lường trước được. Nghe anh nói mà em xúc động, em nổi da gà luôn, y như là coi thí sinh mà thi cái tiết mục đặc biệt vậy đó. 2 phút rất khó quý vị. Vậy mà các thí sinh chúng tôi vẫn làm được điều đó. Chúng ta sẽ bắt đầu với đội đầu tiên. Anh là gì của hai bé? Dạ, em là thầy của hai bé. Thầy hả? Con tên là gì? Phương Anh. Phương Anh, con mấy tuổi? 4 tuổi. 4 tuổi. Con đang làm gì đây? Học. Bữa nay đi học hả? Con tên gì? Dạ con tên Tuấn Kiệt. Tuấn Kiệt hả? Con mấy tuổi? Dạ con 3 tuổi. 3 tuổi. Con còn uống sữa không? Dạ có. Bữa nay con tới đây làm gì? Để con học bao nhiêu. Thầy, các bé này học lâu chưa thầy?
Dạ bé này học được khoảng gần 2 tháng rưỡi. 2 tháng rưỡi. Dạ. Còn bé Phương Anh này thì tập được Rồi cho 6 nó mượn tháng. rồi nó cho mượn kìa. Mượn con nói gì? Con kính chào. Con kính chào. Chào giám khảo. Chào 8 Chào ai nữa? Chào. Chào mấy người kia kìa. Chào vị khán giả. Trời ơi. Trời Trọng ơi. Vinh, Trọng Vinh. Thôi giờ chú lên đề nghị nha. Thôi giờ mình vô ngủ đi được không? Hả? Trời. Không. Không à. Con đi vô ngủ nha. Dạ. Rồi. 2 phút dành cho Phương Anh và Tuấn Kiệt và thầy bắt đầu. Bạn có thật tay. Thôi dừng lại con, dừng lại. Dừng lại các con được rồi. Thôi lo quá thầy ơi. Anh lo chứ nó có lo đâu, thấy nó còn rất là hưng phấn Nó trong không người. biết lo đâu. Lo gì Nó hết. không có biết gì đâu mà lo. Có 3 tuổi 4 tuổi. Nó nghe thầy dẫn đi thi là thi, kêu nó ngủ. Vậy thôi. Bây giờ chúng ta sẽ xem khán giả coi cho nhiều điểm nha. 96%. Cộng thêm 2 điểm nữa. Trời ơi, sao đánh em con? Ôi trời ơi. Ê, trời ơi, không được, đi thi không được đánh nhau. Rồi thầy giữ đứa, tôi giữ đứa. Hồi xưa giờ tôi làm chương trình cũng cả ngàn chương trình, chưa thấy chương trình nào mà thí sinh đánh nhau trên sân khấu. Xin mời ban giám khảo chuyên môn đánh giá nhanh gọn cho vô ngủ. Đúng rồi. Thôi cho điểm luôn đi. Cho điểm luôn đi. Không, thật Điểm ra là thưa quý vị là coi thì thấy mình vui đó ha, nhưng mà lo nhiều quá thầy. Phải nói là thầy giỏi. Có mấy phút đây thôi mà quản không nổi hai cái bạn này, nhất là cái bạn nữ mén đó, mà thầy là quản được. Thật ra thì được cái dễ thương ấy thôi, chứ còn thì Phương Thanh thấy là với cái tầm tuổi này không có xét về tài năng, dám làm là đúng thắng rồi. rồi. Đúng không quý vị? Dám làm mà không có cái nào té là ăn rồi. Có gì đâu, dễ. Tuổi này đơn giản, kêu giờ cho bánh nó làm gì đâu. đó bà muốn đi đâu mới đi. Anh, nhưng mà vấn đề là nó làm được là nó giỏi lắm rồi anh. Quá giỏi rồi. Không tài Không biết rồi không, nhưng mà mình quá lo. sức tài. Hiểu Tại không? vì mình lo thôi chứ nó Mình đâu lo có quá. lo gì đâu, nó làm được mà. Ok. Thấy không? Thôi đừng đi nước đâu. Ban giám khảo cho điểm như quậy Thôi quá. cho điểm đi. Ơi quậy quá. Cát Tường 9,5 điểm, Minh Dí 9 điểm, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9 điểm, Lê Hoàng 8 điểm và Phương Thanh 10 điểm. Tổng số điểm của Phương Anh, Tuấn Kiệt là 47,5 điểm. Ngon rồi. Thôi thầy dẫn nó vô uống sữa cho nó ngủ chút đi. Vô đi con. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với nhóm mở màn ngày hôm nay rất là dễ thương. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm thứ hai. Mà không biết nhóm này nhỏ hay lớn đây, chờ xem nhé.
Bình tĩnh, bình tĩnh. Mới gặp cái nhóm kia rồi. Các con đến từ đâu? Dạ tụi con là Business Group. Tụi con đến từ Thủ Đức. Các con học chung một trường à? Dạ chung một trường. Các con sẵn sàng chưa? Dạ chưa. Chưa sẵn sàng cũng phải sẵn sàng. 2 phút dành cho các con. Bắt đầu. Bạn có thật sai. chiều nào xõa tóc ngồi bên đường phố muôn màu sao thiếu em. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Nằm luôn đi. Đỡ dậy đi. Nằm luôn đi. Nó kêu đỡ dậy. 96% dành cho các bạn từ ban giám khảo khán giả. Tưởng là 100 chứ. 2 điểm thuộc về các bạn. Chúng ta sẽ đến với phần nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Tiết mục này có thể chia làm 3 khúc. Lúc đầu thì thật ra rất là ngạc nhiên vì các bạn làm những động tác rất là bất ngờ và dứt khoát. Giữa các bạn lại lộn xộn. Và cuối cùng thì các bạn lại kịch tính. Thật ra tiếc quá, các bạn mà nhuần nhuyễn hơn một chút thì rất là khá. Em lại thấy là đây là một cái sự ngẫu hứng dàn dựng rõ ràng. Chính xác. Ở đây thứ nhất là tại sao các bạn đeo khăn quàng đỏ. Đây là một cái tuổi rất là nhỏ, cấp 2 thôi. Đúng không? Thì cấp 2 thường là muốn làm gì thì làm. Trong ngôn là như vậy. Nhưng mà trong cái việc làm này nó có sự đầu tư, có sự suy nghĩ. Và có một cái kết rất là vui vẻ của các bạn với nhau. Mặc dù mới đầu là hai nhóm kình nhau, nhưng do cái tài năng của bạn nữ kia kìa, tự nhiên hai cái nhóm kết nối lại và các bạn thành một cái nhóm rất là đáng yêu. Số điểm từ ban giám khảo chuyên môn dành cho các bạn. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9 điểm rưỡi, Minh Nhi 9 điểm rưỡi, Lê Hoàng 10 đi Lê trời đất ơi. Vân 10, Lê Hoàng 8 điểm rưỡi và Phương Thanh là 10. Chúc mừng các bạn. Tổng số điểm dành cho các bạn 49,5. Wow. Số điểm khá cao. Chúc mừng các bạn trẻ. Ta cảm ơn tất cả đã tạm dịch binh để bảo toàn mạng sống cho ta. Thuyền ta xuôi xuôi dòng nước bằng nhịp treo ta bơi. Em đang nơi nào? Nơi nào? Nơi nào? Bạn có thật sai. Phu nhân ơi, khăn trắng đêm nay sẽ là trắng khăn tâm sự. Vậy thì ba lại tả từ của phu nhân cũng trọn tình gian nghĩa. Đừng trách
trên giàn hỏa ta nguyện làm mồi cho lửa đỏ để bao người chiến sĩ ngang không chậm bước quay hùng. Lần gặp gỡ nhau đây là lần gặp gỡ sau cùng. Ta cảm ơn tất cả đã tạm định binh để bảo toàn mạng sống cho ta, dầu chỉ trong phút giây ngắn ngủi. Nhưng phu nhân ơi, nàng còn chần chờ chi nữa? Hãy ra lệnh cho nghĩa quân anh dũng nổi trong đồng đi. Hãy nổi trong tấn công đi. Nổi trong tấn công trong tiếng cười ngạo nghễ, đưa tiếng hồn ta phiêu diêu theo tiếng trong quay hùng. Gươm báo khắc ghi lời nguyện ước, quân mình rửa sạch mối thù chúng. Truyền tấn công. Đất nước Nam độc lập muôn đời. Công nhận hai bạn cũng Gan. Cũng gan cũng thiệt. gan, Hai là gan. Ủa sao hai bạn nghĩ là đem cái tích đoạn này lên để thi vậy? Dạ, đơn giản là em thích thôi. Thích thôi đúng không? Dạ. 2 phút rất là khó, bởi vì đây là một trong những tác phẩm nó nổi tiếng quá đi. Bạn đến từ đâu? Dạ, em đang là sinh viên năm thứ 3 của trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Vậy còn gan hơn nữa. Tưởng đâu trường sân khấu. Còn bạn? Dạ em năm tư của trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Tức là đang sinh viên thôi. Chúng ta cũng nhận được 88% từ ban giám khảo khán giả. Như vậy các bạn đó cộng thêm 1 điểm rồi. Còn bây giờ thì nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Xin phép cho em nói trước. Nói đi anh. Tại vì biết sao em xin phép cho nói trước là tại vì đúng như lời của anh Quyền Linh nói đó, thì cái đây là một cái tác phẩm nó đã kinh điển, nó đã đi vào lòng người rồi. Bây giờ tôi nói thì tôi vẫn còn nổi da gà đây là vì cố nghệ sĩ ưu tú Thanh Nga là thần tượng của tôi, cho nên tất cả cái gì mà liên quan đến Thái hậu Nhân dân Nga và tiếng trống Mê Linh là tôi rợn da gà hết à. Nhưng mà làm không khéo là người ta sẽ so sánh với cái tụi em với lại Khập khiễng. thì rất là khập khiễng, nhưng mà tại vì nó đi vào lòng người rồi. Bản thân bạn hát giọng cổ đó nó chinh á, nó không có tới. Nhưng khi bạn nói là bạn là sinh viên của một cái trường khác, không phải là trường sân khấu, và bạn có một cái câu nữa là đơn giản là em thích thôi, thì cái đó đã làm cho tôi nhẹ lòng hơn là đơn giản là tôi thích hát cải lương, tôi cũng là thần tượng cái tuần này đúng không, thì tôi thích hát vậy thôi. Nói chung là cũng khen bạn tự tin và bạn thích thì bạn làm. Cuộc sống mà đúng không, mình thích mình thể hiện là vui rồi. Cát Tường, bạn có ý kiến gì không? Thấy giới trẻ giờ gan quá, em cũng gan. Em gái nè, chị tưởng đâu là em phải diễn cái gì ra hoành tráng lắm chứ chị thấy tự nhiên em ra lệnh xuất quân mà chị mắc cười quá. Không, tại bạn kia thi, bạn này là phụ diễn thôi. Đúng rồi. Thật sự các bạn đem đến một màu sắc nó khác lạ. Tôi cảm ơn rất là nhiều. Tôi nghĩ rằng hôm nay các bạn cũng đã tạo một ấn tượng rất là tốt, đặc biệt cho anh Minh Nhí, anh cũng thích nổi cái óc rồi. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Chúc mừng các bạn. Tổng số điểm của các bạn là 41,5 điểm. Bạn có thật sai. Bạn
Tôi đã xem biểu diễn Yo-Yo cũng rất là nhiều lần rồi. Nhưng lần này đặc biệt tôi ấn tượng các bạn là cái chỗ mà thảy cục Yo-Yo qua bên kia, bạn này hứng rồi, cái đó thấy ấn tượng ha. Tập một tiết mục này lâu không các bạn? Dạ thì trong ngày hôm nay là tụi em đã tập từ sáng cho tới bây giờ luôn. Nghĩa là tập từ sáng đến giờ thôi? Dạ đúng rồi. Anh em gặp lại là từ buổi sáng cho tới bây giờ là từ phần edit nhạc cho tới bố cục bài diễn luôn. Chứ không phải tập cả tháng rồi hả? Dạ không, tại vì cái này là tụi em trình độ đã có sẵn hết rồi, cho nên là chỉ cần gộp lại và mình phân bố cục của bài diễn ra và mình biên ra mình diễn thôi à. Thấy ta hay chưa? Còn những cái kỹ năng này tụi em tập bao lâu rồi? Từ lúc em chơi cho tới ngày hôm nay thì em chơi được là từ 5 năm rồi. Mỗi thành viên trong nhóm thì có người 1 năm, 2 năm, 3 năm. Dạ. Một ngày bạn luyện tập mấy tiếng đồng hồ để cho nó có sự nhuần nhuyễn như vậy? Em thì ngày 3-4 tiếng, có khi ngày 5-6 tiếng vậy đó. Có cái cú mà lòn chân á nhớ không? Dạ, Chạy dạ. vòng xung quanh chân á là Dạ. tập bao lâu? Dạ, cái đó thì em tập trong vòng 2 tuần. 2 tuần mà lòn chân được á? Dạ, cái đó là cơ bản. Em dạy cho chị được không? Cái động tác mà tôi nghĩ rằng rất là khó tập. Nếu mà để Lê Hoàng tập thì chắc cũng trong một ngày được. Nhưng mà không phải vô mà là ra. Thấy phát nào đi phát đó. Rất là uyển chuyển và nhẹ Tiết mục nhàng. của các bạn là như thế này này, kỹ năng của từng bạn thì rất là giỏi, phải công nhận bằng là như thế. Tuy nhiên ở đây các bạn đã thi nhóm mà, thì các bạn phải có đội hình, các bạn phải có cái sự gọi là kết hợp nhóm, mà các bạn phải có một cái dàn dựng. Thì cái đấy bị yếu, thì các bạn đã trình bày rồi, các bạn mới tập có một ráp lại với nhau một chút thôi. Điều đó thì hiểu được, nhưng mà khi chúng tôi cho điểm chúng tôi cũng đành buộc phải tính đến điều đấy. Xin cảm ơn ạ. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn rất là nhiều. Các bạn đã nhận được 98% từ giám khảo khán giả, có nghĩa là các bạn cộng được 2 điểm. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9,5, Minh Nhí 9 điểm, Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 9 và Phương Thanh là 9,5. Tổng số điểm dành cho Understeam là 48,5 điểm. Chúng tôi là nhóm Lady sẽ đến từ trường đại học quốc tế. Các bạn hãy đón xem phần trình diễn của nhóm mình nhé. Rất là đặc biệt. Xin chào tứ cô nương. Ây da, nhóm mình có cái gì mà đặc biệt dữ vậy? Cái điều đặc biệt của tụi em thì mong mọi người đợi đến lúc mà tụi em trình diễn thì sẽ biết ngay à. Nhóm các bạn thành lập lâu chưa? Dạ là nhóm tụi em kết hợp với nhau là gần được 1 năm rồi ạ. Các bạn hiện nay đang làm gì? Hiện tại thì là nhóm em đang là sinh viên năm 2 và năm 3 của trường Đại học Quốc tế Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Đang là sinh viên, kết hợp nhau thành một cái nhóm biểu diễn với Dạ đam vâng. mê, hay là các bạn định chọn con đường này luôn? Dạ, mục đích ban đầu của tụi em là đến là vì đam mê thôi ạ. Nếu chiến thắng cuộc thi Bạn Có Thực Tài này thì các bạn có đi trên luôn cái con đường mình đã đam mê không? Dạ có. Có hả? Chị cố gắng lên các bạn nha. Con đường đam mê này tôi nghĩ nó nhiều chông gai lắm. Bây giờ ta sẽ thể hiện 2 phút để xem đam mê các bạn thế nào, sự chỉnh chu thế nào, ấn tượng và đặc biệt thế nào. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Con sao sang sông bờ gió, con xin thương ai lội sông lội sông tìm ai. Con sao sang sông bờ gió, con xin thương ai trôi dòng lội sông, nhịp treo lội sông. Ai đập ai phải nói cho nước này là mặt gương son xanh. Tàu nước cốc cách bồng bềnh khoan nhặt mái chèo. Cốc cách ôi à.
treo tang bơi, thuyền tang xuồng, thuyền tang sông cách nước bồng bềnh nhịp treo tang bơi. Các bạn đã nhận từ ban giám khảo khán giả là 68%. Có nghĩa là chúng ta vẫn chưa cộng thêm được một điểm nào cả. Nhưng mà không sao, vẫn còn ban giám khảo chuyên môn. Thực sự ra thì cái thể loại a cappella đó thì cái nội lực phải thật là tốt, thật là mạnh, và cái solo của mỗi cái giọng hát hay là bè nó đều có sự lan tỏa rất là lớn. Bởi vì khi hát mà không có nhạc cụ là không có cách gì mình lấp lại được hết, mà tất cả những cái gì của mình phải thật là rõ ràng. Thì các bạn hát rõ nhưng mà không được mạnh lắm để gọi là thuyết phục mọi người. Cảm xúc nó sẽ cuốn hút như thế nào mà nó chỉ bị đều cho tới cuối. Chứ nếu chỉ cần trong một cái đoạn dài như vậy, các bạn phải có một cái khúc nào nó bứt phá lên thì cái số điểm trên cái cột xanh nó sẽ chạy rất là nhanh. Cho nên lần sau tụi em hát cái này á, là nếu mà giọng ai mà đẹp nhất, tốt nhất phải có một cú solo phá hẳn ra luôn thì chắc chắn là sẽ tốt hơn rất là nhiều. Ca sĩ Cát Tường, Vệ Tư chỉ hát truyền hình. Giải ba. Giải ba. Một lần nữa là coi như anh em mình phải đồng nghiệp tốt nữa nha. Anh cứ hạ hạng em hoài vậy. Thật ra là các bạn hát rất nhẹ nhàng, đúng như là cái lứa tuổi sinh viên của các bạn thôi. Cái giọng nó chưa có đột phá những giọng, nhưng mà để mà thi thố những cái gì nó chuyên nghiệp, nó còn rất là dễ thương, rất là mộc mạc. Nó đúng với như các bạn vậy. Hồi nãy em với các bạn bước lên là Tường có quay lại nói với anh Lê Hoàng liền, các bạn không phải là sắc nước hương trời, nhưng mà các bạn rất là duyên dáng. Thì cái giọng hát của mấy bạn cũng vậy đó, nó cũng dễ thương và nhẹ nhàng thôi, chứ nó cũng phải chưa gọi là cái gì mà nó bom tấn hay là cái gì đó nó hoành tráng thì chưa. Nhưng mà các bạn đã có một cái tiết mục rất là dễ thương. Chúc mừng các bạn. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Tổng số điểm dành cho các bạn là 44 điểm. Các bạn ơi, các bạn đã sẵn sàng chưa nào? Bây giờ chúng ta hãy đến với Bạn Có Thực Tài nhá. Let's go. Bạn có thực tài. Stop. Chào mừng bạn đã đến với Bạn Có Thực Tài. Đến giờ đi thi, đến giờ đi thi.
Tiết mục này tôi nghĩ rằng có vé đó. Số điểm từ ban giám khảo khán giả 98%. Các bạn có 2 điểm đầu tiên. Chúc mừng. Dễ thương lắm, để coi ban giám khảo coi như thế nào nha. Công nhận em xấu mà em rất là có duyên. Trời ơi, vậy cái nó sao? Trời đất ơi. Trời đất ơi. Nó đẹp, tôi dễ thương gì mà nó xấu. Cái Tường nói sao á, bạn này có duyên nè, trai ha. Tôi nghĩ tiết mục này rất là hay. Vì thứ nhất á, là tôi chưa bao giờ thấy mà một người nhảy mà lại một người beatbox bằng mồm mà lại khớp nhau như vậy mà các bạn thời gian rất là ngắn. Thứ hai là những cái động tác của các bạn nó rất trẻ trung, nó rất là mới mà nó cũng rất là quyết liệt. Tôi thấy nhiều động tác khó lắm và nhiều động tác khó và cái bài biểu diễn nó lại rất là liên tục, nó không bị ngắt đoạn một chút nào cả. Chỉ tiếc một chút xíu là các bạn hơi cái thời gian lúc đầu các bạn bị phí mất mấy giây trong cái sự chờ. Thế thôi còn thì các bạn đề ba vào hơi chậm. Tôi thấy rằng tiết mục này của các bạn nó rất phù hợp với tiêu chí của cuộc thi này. Vui nè, mà lại có tài nữa. Ở đây tiết mục các bạn chỉnh chu từ khâu dàn dựng, cốt truyện, nội dung cho đến sự phối hợp ăn ý của cả hai bạn. Còn tôi không biết tự nhận mình là xấu chứ tôi thấy bạn có duyên lắm. Cái tướng bạn là rất là ok, cao đẹp mà đâu có xấu đâu. Bây giờ điện ảnh là lên ngôi là với những cái hình dáng này Duyên và đẹp chuẩn là hết thời rồi. Đấy nè, hình bóng của Thái Hòa đó. Có giỡn đâu. Tôi rất mừng là cái mùa 2 tự nhiên tôi với anh Lê Hoàng rất là đồng cảm với nhau, không có bị xung đột, không có bị xung đột. Chắc là cũng là đồng loại. Tôi cũng rất là vui cho hai bạn vì tôi thấy tôi giống hai bạn ở một cái chỗ là mình xấu nhưng mà mình có một cái gì đó mình lạ, độc. Ok, chúc mừng hai bạn. Xin mời số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 10. Các bạn phải chạy lên Lê Hoàng, ôm Lê Hoàng hôn cho tôi. Trời đất ơi. Ít khi nào anh Lê Hoàng cho 10 các bạn. Đúng rồi. Anh là người vô cùng khó tính. Vậy mà 10 điểm thì các bạn biết rồi. Các bạn đã chinh phục được trái tim của Lê Hoàng. Lê Hoàng bắt đầu có trái tim nhảy múa. Đúng không Linh Nhi? Bởi vậy cho nên hồi nãy thưa quý vị tôi đã nói rồi, tự nhiên thấy mùa 2 này tôi với anh Lê Hoàng rất là đồng loại với nhau à. Nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 10 điểm. Và Phương Thanh. Phương Thanh suy nghĩ chín chắn nha. Phương Thanh suy nghĩ chín chắn. Để tìm có cái lỗi nào để soi để trừ bớt nửa điểm coi nè. Nhí nhố quá, trừ 0,5 điểm. Vui các mà bạn... chương trình này phải vui, phải vui mà. Vui. Để em tìm cách em sẽ trừ nửa điểm chứ. Thôi đừng có tìm nữa. Hỏi ban giám khảo 50 người đi. Có nên trừ không vậy à? Má em có dặn là khó quá, bỏ qua đi. Oh yeah. Tổng số điểm các bạn có là 51,5. Chúc mừng. Bạn có thật tài. She hangs out every day near by the beach, having a Heineken, falling asleep. She looks so sexy when she's walking the sand. Nobody ever put a ring on her hand. Swim to the ocean, surf, fish in the sea. She is the story you see. She sings to the moon and the stars in the sky, shining from high above. You shouldn't ask why. You
76%. Có nghĩa các bạn được cộng thêm 1 điểm. Cái này thì tôi dành cho ban giám khảo chuyên môn, bởi vì nó thuộc chuyên môn rất là sâu. Một cái hình tượng nhân vật đã đi sâu vào hàng triệu khán giả của thế giới. Tôi nghĩ rằng nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân là một danh hài đã luôn luôn đem tiếng cười cho mọi người. Thì sẽ là người phát biểu trước, mời chị. Trước hết là xin nói là cái tiết mục của hai em là một cái tiết mục rất là dễ thương, sự dàn dựng, đầu tư rất là nhiều, các em biểu cảm cũng rất là duyên dáng. Chỉ có điều là như vậy nè, tại vì á mình tham gia trong cái chương trình gọi là Bạn Có Thực Tài, cho nên rằng ở đây á các bạn chưa có những cái đột phá để mà thấy được cái kỹ năng mà các bạn hơn người ở cái điểm nào. Còn nếu đây là một tiết mục để biểu diễn cho khán giả xem á, thì nó là một tiết mục rất là dễ thương, tiết mục rất là cuốn hút. Xin mời Minh Nhí. Rất là ngạc nhiên là ngày hôm nay đúng vào cái ngày hôm nay thì đúng hai thần tượng của tôi, đó là cô Thanh Nga và Sạc Lô, là hai người mà tôi bị nhiễm rất là nhiều từ hồi tôi còn bé tí. Và khi tôi thấy bạn trên màn hình là Sạc Lô, tôi tập trung rất là dữ dội. Tôi tập trung để xem bạn có giống Sạc Lô và có những cái gì đột phá. Khi mà người ta xem bạn giống Sạc Lô thì tất cả mọi người sẽ có một cái yêu cầu rất chính đáng, đó là xem bạn giống Sạc Lô cỡ nào. Sau khi bạn giống rồi thì bạn có phát triển cái gì khác hơn. Thì phải nói rằng là bạn không giống Sạc Lô ở hai điểm rất là lớn. Thứ nhất là đôi giày của Sạc Lô là đôi giày nó dài, nó bẹt, nó dài ra chứ nó không có ngắn như thế. Cái đôi giày nó rất là mất cân đối, và chính điều đó nó làm cái hề của ông đó. Cái thứ hai đó là cái bước đi của Sạc Lô là cái bước đi nó là bật hai hàng này, bạn không bắt chước được cái bước đi của ông ta. Ngay từ đầu tôi đã nhìn thấy cái điều ấy rồi. Thành ra cái tiết mục này nó có vẻ như một tiết mục nó mô phỏng mà không giống, nó như là một cái tiết mục múa nhiều hơn là một cái tiết mục của Sạc Lô. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Tổng số điểm dành cho các bạn là 45 điểm. Chỉ còn một tiết mục nữa thôi. Tiết mục cuối cùng này tôi nghĩ rằng cái sự cổ động của quý vị các bạn phải tăng nhiệt hơn nhiều nữa. Nào, tăng nhiệt lên. Bởi vì nhóm cuối cùng bao giờ cũng chịu áp lực, cổ động mạnh lên nữa nào. Kết nối với nhau thì nó bị kém. Đặc biệt hơn nữa là tôi tưởng tượng các bạn sau này là những thầy giáo, cô giáo. Tôi quý các bạn ở chỗ đó. Tổng số điểm của các bạn là 47,5. Chào đón các bạn quay trở lại lần thứ hai. Lần trước á, tôi nghĩ rằng tôi phải rất tiếc cho nhóm các bạn. Một tiết mục khá hấp dẫn, hồi hộp, căng thẳng và dễ thương nữa. Nhưng bởi vì thi mà nó cũng đôi khi cũng kém may mắn chút xíu. Lại hy vọng rằng tiết mục này chúng ta sẽ có cái điều gì mới hơn và hấp dẫn hơn nữa. Dạ, chắc chắn rồi. Có tự tin chưa? Dạ. Sẵn sàng? Sẵn sàng. Chúng ta sẽ bắt đầu. Bạn có thực tài. Hey, qua đây, qua đây, qua đây. Y'all ready? You know who you came to see. Dynamite. Ladies, come on, do it now. Hey. Y'all ready? Go! Y'all ready?
Cái chữ trong đó là chữ gì các bạn? Dạ cái từ này là viết tắt của tên đội anh. WF. Là sao? Quay phăng. À, là sói trắng á hả? Dạ. Chúng ta đã có 94% từ khán giả. Còn bây giờ sẽ là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cái sự quay lại của các bạn để chứng tỏ rằng thật sự mấy bạn là những người rất là có tài, rất là gan dạ và dũng cảm. Vừa đổi một cái là bạn đổi động tác liền, có nghĩa là những cái kỹ năng của các bạn rất là nhiều. Rất là khâm phục các bạn, mặc dù coi rất là lo lắng, rất là sợ, nhưng mà thật sự là thấy các bạn quá sức là tuyệt vời. Đối với riêng bản thân Cát Tường thì Cát Tường thấy như vậy. Các bạn vẫn giữ vững cái tinh thần đó, vẫn rất máu lửa, nhào lộn nguy hiểm bất chấp thân thể. Nhưng kỳ này các bạn hơi bị rối một chút về đội hình. Nhào lộn trên không là phải trụ chắc. Cái điều đó là cái điều đương nhiên, nếu không chắc rất nguy hiểm cho người ở trên. Trước khi Phương Thanh làm ca sĩ, Phương Thanh là thể dục dụng cụ giống các bạn. Phương Thanh lộn được, nhưng mà lộn cú đầu tiên xong gãy tay luôn. Phương Thanh bỏ tới bây giờ không lộn luôn, bởi vì là cái mức nguy hiểm nó rất là kinh khủng. Chỉ lệch chút xíu là rất là nguy hiểm. Cho nên là khi mà thấy các bạn, bởi tại sao Phương Thanh dùng cái từ là bất chấp thân thể, có nghĩa là không sợ nguy hiểm. Khi đã máu lên rồi lộn là chơi luôn, xuống đất luôn cũng thích nữa. Các bạn không chuyên về ánh đèn sân khấu. Khi vào đây tất cả những cái sự chi phối làm cho các bạn bị lóa mắt tất cả mọi thứ, nhưng mà cái tinh thần các bạn rất là tuyệt vời. Cái đó mới là điều đáng trân trọng. Hôm nay là mọi người rất là trân trọng cái tinh thần của các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Tất cả ban giám khảo mong là an toàn là trên hết. Các bạn biết tôi thích các bạn gì không? Các bạn chịu quay trở lại với chương trình và lợi hại hơn xưa. Và bây giờ sẽ là số điểm dành cho các bạn. Minh Dí 10 điểm, Hồng Vân 10 điểm, Cát Tường 10 điểm, Lê Hoàng 9,5 và Phương Thanh. Đương nhiên sẽ là 10. Bạn cảm nhận thế nào bạn nữ? Dạ, thực sự là em rất xúc động. Tụi em không nghĩ là lần này trở lại sẽ được số điểm cao như vậy à. Tôi muốn cô Đăng là học sư phạm nè, cô sinh viên nhỏ người xinh xắn này. Thật sự em cảm thấy rất vui. Vui sao khóc? Em nói không được luôn. Mời tất cả các đội chúng ta trở về sân khấu. Và bây giờ số điểm như sau. Phương Anh Tuấn Kiệt 47,5 điểm, Hip Hop 49,5, Nguyễn Minh Tuấn HK Lương 41,5, nhóm Underteam 48,5, nhóm Lady 44, Vũ Đức Tuấn Anh 51,5, Từ Khắc Đại Ngô Hải Hà 45, nhóm Wi-Fi 51,5. Bây giờ chúng ta nhìn lại, chúng ta thấy có 2 số điểm bằng nhau. Đó là Vũ Đức Tuấn Anh nhảy hiện đại và nhóm Wi-Fi 51,5 bằng điểm nhau. Tôi xin công bố luật chơi của chương trình mà Bạn Có Thực Tài. Nếu như những đội ngang bằng điểm nhau thì ban giám khảo khán giả sẽ là người chấm điểm. Nếu như khán giả nghiêng về đội nào, đội đó sẽ là đội chiến thắng. Cột đỏ và cột xanh, cột nào sẽ cao nhất với đội nào? Đầu tiên chúng tôi muốn nói đến bạn Tuấn Anh. Hai bạn rất là dễ thương tiết mục hip hop. Số điểm dành cho hai bạn bắt đầu. Cứ nhảy liên tục và cuối cùng cột xanh 66%, 34% ở cột đỏ. Số điểm của khán giả Wi-Fi 3, 2, 1 bắt đầu. Đội Wi-Fi đã được khán giả bình chọn là 80%. Chiến thắng đã thuộc về các bạn. Quý vị, như vậy là đội Wi-Fi đã chiến thắng tuần này. Nhưng để vô địch thì chúng ta phải thi đấu với đội đương kim vô địch tuần vừa rồi. Đó là đội Sinben. Để xem chiến thắng sẽ thuộc ai nhé. Căng thẳng hồi hộp chờ đợi. Xin mời đội Sinben. Theo luật chơi thì các bạn đội Sinben là đội thi trước. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thực tài.
It's a taste of the sweet of life. I miss the conversation. I'm searching for a song tonight. I'm changing all of the stations. I was there for you in your darkest times. I was there for you in your darkest times. But I wonder where were you when I was at my worst, on my knees. When you say you had my back, and I wonder where were you when all the roads you took came back to me. So I'm following the map that leads to you, the map that leads to you, and there's nothing I can do. The map that leads to you, following to you, the map that leads to you, and nothing I can do. The map that leads to you. La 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 la. You are my everything, and la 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 la. You are my everything. Yeah, yeah, yeah. You. Oh, I was there for you. Oh, in your darkest time. Oh, I was there for you. Oh, in your darkest nights. Oh, I was there for you. Oh, in your darkest time. Oh, I was there for you in your darkest time. But I wonder where were you when I was there? Oh, when you say you had my back, I wonder where were you when all the roads you took came back to me. So I'm following the map that leads to you, the map that leads to you. There's nothing I can do. The map that leads to you, following to you. The map that leads to you. There's nothing I can do. The map that leads to you, following. Chúc mừng các bạn. Các bạn vẫn giữ được phong độ và sự thông thả thoải mái, hát rất là tốt. Kỳ này hát tốt hơn kỳ trước, điểm thì chưa biết sao. Chúc mừng các bạn, đó là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Còn bây giờ sẽ là đội thi thứ hai. Xin mời phần biểu diễn của Wi-Fi. Bạn có thật sai. Hey! Qua đây! Nothing to worry about, got this on lock. Sit back and watch. Y'all ready? Don't retreat. You know who you came to see. Dynamite. Ladies, come on, do it now. Hey! Discussion, so sit right there and close your mouth while shooting stars turn you out. Y'all ready? Go! Y'all ready? Có vẻ là mấy em hơi mệt rồi phải không, đuối rồi, cho nên là nó hơi bị rung rinh. Mặc dù là các em rất là cố gắng và cũng có những cái biểu diễn, những cái pha nó khác lạ hơn, nhưng mà thật sự là cái lần này thì nó không có tốt bằng cái lần thi lúc nãy. Cái đặc thù của từng tiết mục nó khác nhau. Ví dụ như là các bạn ở ban nhạc á, thì các bạn có thể thay đổi bài hát, thay đổi về cái tiết tấu nhạc, và cái sức các bạn bỏ ra không giống như là cái đội của mình. Trong thâm tâm của tôi á, là tôi vẫn rất là thương là một,
ngưỡng mộ các bạn và ủng hộ các bạn. Rất là cảm ơn các bạn. Phương Thanh lại thấy các bạn nhảy tốt hơn vài lần trước. Hồi nãy các bạn có một cái cú xoay mới, nội cú đó là hết sức rồi. Cái đầu tiên phải không Thanh? Dạ, cái đầu tiên đúng là có hai cái mở màn và cái kết thúc. Cái Đúng cuối rồi. cùng là bạn leo mà rung á, tại đói quá tôi thấy thương dễ sợ luôn. nhưng mà hồi nãy cái cú ngoài đằng sau các bạn bay cao hơn hồi nãy. Cao hơn luôn. Những cái lỗi hồi nãy ít hơn bài trước luôn. Cảm ơn ban giám khảo. Và bây giờ xin mời hai đội trở về vị trí. Chúng ta sẽ đến với phần chấm điểm từ ban giám khảo chuyên môn dành cho đội đầu tiên. Đó là String Band. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9 điểm. Anh Minh Nhí 10. Phương Thanh 10. Và nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9,5. Lê Hoàng 9. Tổng số điểm của đội Ben là 47,5. Và bây giờ số điểm dành cho đội White Fan bắt đầu. Không ai nhìn ai. Và số điểm 10 và cho ban năm. Thưa quý vị và các bạn, với sự nỗ lực, cố gắng không biết mệt mỏi và tinh thần của đội White Fan, các bạn xứng đáng nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng và cúp vô địch tuần này. Chúc mừng. Xin mời ban giám khảo lên trao chứng nhận cho các đội. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta vừa đến những cái cảm xúc đông đầy, những cái niềm vui, những cái giọt nước mắt và những giây phút rất là căng thẳng hồi hộp. Còn bây giờ thì chương trình Bạn Có Thực Tài xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại tuần sau vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn nhãn hàng sữa Love In Farm đã đồng hành cùng chương trình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chương trình do công ty MCV và Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.